Chuyện bay đi đâu về đâu? Bác cả trong mới cay, ông mặt trời mới dậy, mà trên những cánh ngang em đã thấy chị bay. Bé yêu của chị hơi, hôm nay trời nắng tươi, chị bay đi tìm nghỉ, làm mật ong nuôi đời. Em nghe lời chị, em hãy chăm học, giúp đỡ bố mẹ chẳng quản công. Sau này em lớn, em tung cánh như chị, bay giữa bầu trời xanh.